Hi, tôi đã trở lại đây. Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn chế một bộ sạc AutoVon. Bạn có thể sạc từ 1,5V cho tới 3,7V đều được. Tha hồ cho các bạn sạc ngày đêm, thâu đêm suốt sáng năm này qua năm nọ, của không hư cục pin của các bạn nha. Nào, hãy hướng mắt về sân khấu. Hãy hướng mắt về màn hình. Video này chứa đựng rất là nhiều điều sâu sắc và sâu xa, bí ẩn ở đây, và những kỹ năng tuyệt chiêu ở đây. Các bạn hãy xem cho thật kỹ để làm cho đúng nha. Hey, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thầy Mò sẽ hướng dẫn cho các bạn chế một cái máy sạc pin ô tô ngắt nha. Mà đơn giản lắm. Nói đơn giản vậy thôi, nhưng mà các bạn phải xem hết video nha mới làm được. Nếu không á thì các bạn sẽ không làm được đâu. Một cục pin bất kỳ, lượm cũng được, mua ve chai cũng được, hoặc là lấy cục pin của máy bạn đang xài cũng được. Nhưng thôi, đừng lấy cục pin của người khác nha. Một điều cực kỳ chú ý ở đây, các bạn phải xả hết điện trong pin. Khi không còn đánh lửa nữa thì các bạn phải gối cho thật kỹ rồi mới đem bỏ vào phân loại rác nha. Nếu nó đánh lửa sẽ dễ xảy ra cháy nổ. Các bạn chú ý tôi điều này nha. Và trong video có rất là nhiều cái chú ý, các bạn phải xem thật kỹ video rồi hãy làm nha. Nhẹ nhàng tháo 3 cái chấu trên bo mạch pin. Chú ý, hai đường này không liền mạch với nhau nha các bạn. Thấy chưa, tôi nói đâu có sai. Tôi hàng không dính với nhau nha. Bạn có thể dùng bất kỳ đế pin sạc nào. Đế pin sạc này thì tôi mua chỉ có 5.000 đồng. Đây là cộng 5V từ USB tới. Đây là trừ 5V từ USB hoặc là cục sạc. Đây là ngõ ra điện cấp vào đốc sạc, hay còn gọi là khai sạc, cái nơi mà chứa cục pin đó. Ở đâu đây là đầu trừ. Đừng quên hàng 2 cọng dây từ USB vào hay là bộ sạc của chúng ta vào. Cộng và trừ. Các bạn đừng rời màn hình, hãy nhìn đường đi của điện nhé. Điện từ USB hay là cổng sạc vào bên trong cái bo mạch ở dấu cộng bên trừ, và dấu cộng của khai sạc pin đi vào bên dưới của bo mạch. Đây là nguồn cấp vào 5V từ USB tới hoặc là cục sạc. Bạn có thể cắt nó ra hoặc là chế thêm một cái jack nối. Video thí nghiệm đầu tiên tôi dùng một cục pin 2V 78 và cấp nguồn từ cục sạc vào. Tôi đo điện ở đây là 2V 78. Điện cấp vào từ cục sạc không bị giảm áp, rất an toàn. Ở khai sạc vẫn là 2V 78.
Và tôi tiến hành thử nghiệm cho cục pin sạc 30 phút, kiểm tra nhiệt độ thường xuyên xem nó có tác dụng như thế nào. Đồng hồ thời gian báo 24 phút 51 giây nhưng pin vẫn không đầy. Tôi tiến hành chế thêm một cái vôn pin. Các bạn theo dõi thật kỹ video này rồi các bạn mới làm được nha. Vôn pin 5 kg hoặc là 2 kg, 1 kg hoặc là 50 ôm. Các bạn hàng 3 chân. Đây là thí nghiệm một cục nguồn sạc ô tô cho tất cả các loại pin, nhưng các bạn có thể sạc 3V7 hoặc pin 18650. Các bạn không cần biến trở này mà có thể câu về mát ở chỗ giữa. Để than đồng hồ 50mA. Đo ở khay sạc, cộng trừ thì không có dòng điện đi qua. Và đo ở nguồn cấp thì có dòng đi qua. Bắt đầu tôi chỉnh qua liên sao cho dòng đi qua đủ lượng mAh để sạc vào cục pin cho nó an toàn. Nếu bạn sạc pin 1V thì các bạn sẽ chỉnh lại dòng thấp xuống. Phương pháp đo dòng này đó là đo nối tiếp với cục pin. Chúng ta nhận được giá trị dòng lên và chỉnh cho biến trở sao cho dòng lên cao nhất. Nếu các bạn sạc pin có dung lượng ampere cao. Các bạn đừng rời mắt màn hình, hãy xem tôi làm một thí nghiệm hay ngược đời. Cục pin tôi đo đó là 3,2V. Tôi cảm thấy nó còn nhiều lắm nên tôi quyết định đảo cực lại, sẵn thử bộ sạc mình nó có chịu đựng nổi không. Lúc này tôi sạc nhưng mà ngược cực, xem cục pin và cái bộ sạc của chúng ta có được an toàn hay không, có được automatic hay không. Rồi tôi tiến hành đảo cộng thành trừ và trừ thành cộng để giảm bớt cái số volt ở trong cục pin. Các bạn nhìn thấy 3V và ngay lập tức cục pin hạ xuống từ từ 2V3, 2V4 và cuối cùng nhận lấy giá trị là 2V3 sau khoảng 45 giây. Và tôi tiếp tục đảo cực lại của cục pin và tiến hành cho nó chạy bật thời gian. Đây là phương pháp thí nghiệm ở phòng khoa học và cho những người và cho những em yêu khoa học. Tôi không khuyên các bạn nên làm điều này. Những gì các bạn cần làm đó là đằng sau video tôi sẽ hướng dẫn trình tự tóm tắt cái quy trình làm bộ sạc automatic này. Trong quá trình quan sát, tôi luôn luôn đo nhiệt độ thường xuyên. Bởi vì khi các bạn chế bộ sạc ở cục pin như thế này thì nó sẽ dễ xảy ra tình trạng cháy nổ rất cao. Nhiều khi các bạn sạc cục pin nó không có tự động ngắt thì nó sẽ đỏ lên, nóng lên như một cột lửa. Và thế thì chuyện gì xảy ra các bạn cũng biết rồi đó. Bum! Độ chế cái gì thì cũng phải có đèn báo. Đèn báo để chúng ta biết điện có vào hay chưa. Đối với con led 4 chân như thế này thì một chân chung, 3 chân còn lại tượng trưng cho 3 màu: màu xanh, màu đỏ và màu xanh dương. Nếu các bạn nói chân chung của con led này với nguồn dương và 3 chân còn lại nói với nguồn âm thì ứng theo màu của nó mà sáng lên. Các bạn có muốn có con led này không ạ? Ở đây tôi dùng một điện trở 1 kg để nối vào chân chung, chân còn lại màu đỏ nối vào mát. Vậy là bộ sạc tự động ngắt của chúng ta đã hoàn thành rồi. Bạn có thể sạc thâu đêm suốt sáng, ngày này qua ngày nọ, năm này qua năm nọ cũng không sao. Và sau đây là 3 sơ đồ mà các bạn nên lựa chọn để làm mạch sạc cho mình. Nhớ nhìn kỹ, xem kỹ video và những lời hướng dẫn của thầy Mò nha. Chúc các bạn thành công. Các bạn hãy bấm cho mình một like để tạo động lực cho mình nha.
Nếu các bạn xem video mà thấy phụ đề hiện trên màn hình che khuất cái mạch điện á, thì các bạn nhấp ngón tay vào màn hình rồi sau đó bấm chữ CC ở trên màn hình là nó sẽ mất. Nhớ chia sẻ cho nhiều người cùng xem nha các bạn.